Hello. Chào mừng các bạn trở lại với kênh YouTube Long Phạm Khám Phá. Vâng, hôm nay Long Phạm tôi xin mời các bạn cùng trải nghiệm một hành trình thú vị đến Bình Dương, vùng đất năng động và hiện đại bậc nhất miền Nam. Nơi đây nổi bật với những đại lộ rộng rãi, sạch đẹp, hàng cây xanh mướt hai bên, cùng không gian đô thị đang vươn mình phát triển. Nhưng đâu đó vẫn thấp thoáng nét bình yên của miền quê thân quen. Vâng, mời các bạn cùng đồng hành với Long Phạm tôi qua khúc ngẫu hứng solo guitar bài Nỗi buồn sa mạc, tác giả Tu Nhi và Tuấn Lê, phiên bản Long Phạm. Chỉ là đôi chút ngẫu hứng, nhưng tôi xin gửi đến các bạn tất cả niềm đam mê và cảm xúc chân thành nhất. Mong các bạn thông cảm, yêu thương và ủng hộ kênh Long Phạm Khám Phá. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Thank you very much. Let's go. Welcome back to Long Phạm Discovery. Join me on a peaceful ride through Bình Dương Boulevard, one of the cleanest and most beautiful routes in southern Vietnam, where modern city life meets the calm of the countryside. Enjoy a spontaneous guitar solo, The Desert Sadness, composed by Tu Nhi and Tuấn Lê, in my own version. Just a moment of pure inspiration and heartfelt passion that I'd love to share with you all. Thank you so much for your love and support. Let's go.